Thiền Tôn Phật Quang xin trân trọng giới thiệu. Tâu Đại Vương, người dẫn đầu chính là Sa môn Gotama. Sa môn Gotama là mối đe dọa của chúng ta. Phải tìm mọi cách tiêu diệt Sa môn Gotama. Chỉ cần có tiền thì ta giết hết. Chúng ta phải giết sạch bộ này để bảo vệ chúa công. Mục Kiền Liên à, có lẽ chúng ta phải tìm đường tu hành giải thoát. Các pháp do duyên sinh, rồi cũng do duyên gì. Này, Xá Lợi Phất, tâm tôi vừa bừng lên ánh sáng. Chúng ta hãy đến tìm gặp Đức Phật Thích Ca ngay đi. Nếu quyết định bỏ đi, các ngươi sẽ ân hận. Thật là một đôi bạn phước duyên hoàn hảo. Thật là tuyệt vời. Hiền huynh Mục Kiền Liên đã chứng đạo giải thoát. Này ta giao quyền thống lĩnh tăng đoàn cho Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên. Tập phim Thượng Thủ Tăng Đoàn dựa trên bộ truyện tranh Đỉnh Núi Tuyết, biên soạn Thượng tọa Thích Chân Quang. Tâu Đại Vương, chiều nay có tất cả 1031 vị sa môn vừa đến và nghỉ lại dưới các rặng cây bên ngoài cổng thành. Nếu chúng thần nhớ không lầm thì người dẫn đầu chính là Sa môn Gotama. Nếu quả thật là Sa môn Gotama thì thật hạnh phúc cho ta. Suốt 8 năm qua ta không nguôi thương nhớ người. Quân vương à, chàng thức suốt đêm như vậy thì ngày mai làm sao có thể tỉnh táo mà hầu chuyện với Sa môn Gotama. Vi Đề Hy à, người chính là Thái tử Tất Đạt Đa của đất nước Thích Ca. Một con người phi thường chưa từng có. Ta yêu kính người đến nỗi đã từng đề nghị dâng cả vương quốc này cho người. Nhưng người đã từ chối. Ta xin người, nếu đắc đạo hãy quay về đây hóa độ cho ta. Này người đã trở về, lòng ta nao nao không sao ngủ được. Nếu vậy, thiếp cũng sẽ thức để chia sẻ nỗi niềm cùng chàng. Sáng sớm hôm sau, nhà vua và hoàng hậu ra ngoài cổng thành nghênh đón Thế Tôn. Tâu Đại Vương, Sa môn Gotama và đồ chúng chỉ còn cách đây một đoạn đường ngắn nữa thôi. Vừa trông thấy Đức Phật, vua nghẹn ngào quỳ sụp xuống, đảnh lễ trong nước mắt. Chỉ cái nhìn của Thế Tôn mà đã khiến con ngộ nhập. Con đã thấy Pháp, con đã ngộ Pháp. Từ đây cho đến mạng chung, con xin trọn lòng quy ngưỡng. Này Đại Vương, khi một người có đủ lòng tin với 3 ngôi báu như thế, có thể ngộ Pháp như thế, lòng vị tha tràn đầy, không có đôi bàn tay nắm lại, thoát khỏi cố chấp, tức là đã bước vào dòng thánh. Người này sẽ không bao giờ đọa vào 3 ác đạo là địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh. Người này sẽ lên xuống giữa cõi trời và cõi người cho đến khi giác ngộ,
và chắc chắn sẽ giác ngộ. Này đại vương, hãy cai trị quốc độ trong chánh pháp. Hãy lấy niềm vui của nhân dân làm niềm vui của mình. Nhà vua và tùy tùng rơi nước mắt, không ngừng lạy tạ Phật. Bạch Thế Tôn, con xin dâng cúng Thế Tôn và tăng chúng một khu rừng tre rợp bóng mát bên ngoài thành Vương Xá. Xin Thế Tôn hãy chấp nhận sự cúng dường này của con. Bạch Thế Tôn, xin Thế Tôn hãy chấp nhận sự cúng dường này của con. Xin Thế Tôn hãy chấp nhận sự cúng dường này của con. Thế Tôn đã chấp nhận sự cúng dường của đại vương. Công đức của đại vương thật là vô lượng. Khi biết được Đức Phật và tăng đoàn đã về khu rừng tre, cư dân trong vùng kéo nhau đến cúng dường nhiều vật phẩm. Cũng tại nơi tinh xá Trúc Lâm này, Thế Tôn đã thuyết bài pháp quan trọng về 12 nhân duyên, nói đến nguồn gốc của sinh tử luân hồi. Kết thúc bài pháp, rất nhiều vị tỳ kheo chứng thêm các quả thánh. Một số cư sĩ rơi nước mắt vui mừng vì chứng được sơ quả Tu Đà Hoàng. Này các huyền huynh, từ lúc vua Bình Sa quy y làm đệ tử với Sa môn Gotama, các quan tướng cũng lũ lượt kéo về quy y. Dân làng thì kéo về chiêm ngưỡng Sa môn Gotama. Thậm chí một số đệ tử tại gia của chúng ta cũng bỏ đi mà kéo đến quy y với Sa môn Gotama. Sa môn Gotama là mối đe dọa của chúng ta. Chúng ta không thể ngồi yên thêm nữa. Vì sự tồn vong của giáo phái chúng ta, vì phải giữ tín đồ nuôi sống chúng ta, phải tìm mọi cách tiêu diệt Sa môn Gotama. Chúng ta phải thân cận với cư sĩ nhiều hơn, phải chiếm cảm tình của họ nhiều hơn. Ta phải nói với các cư sĩ rằng Sa môn Gotama là ác kiến, là tà kiến, sống sung túc hưởng thụ. Ai theo Sa môn Gotama sẽ xuống địa ngục. Chúng ta cũng sẽ có nhiều cách khác nữa. Ngươi có chắc là Trúc Lâm ở phía bắc, rặng núi Vai Ba này? Sao ta đi mãi mà chưa nhìn thấy gì cả? Đại ca cứ yên tâm, con đường này em đã nắm rõ trong lòng bàn tay. Những tên sa môn đầu trọc đó, một con kiến cũng không dám giết. Ta sẽ dễ dàng tấn công bọn chúng rồi giết tên cầm đầu. Chỉ cần có tiền thì ta giết hết. Ngươi là ai? Trả lại tiền cho ta. Chúng ta phải giết sạch bọn này để bảo vệ chúa công. Này các chiến binh, các người đã dũng cảm chiến đấu để bảo vệ Thế Tôn. Đó là công đức lớn. Nhưng hãy cho những kẻ xấu này một cơ hội. Hãy vì Thế Tôn mà yêu quý sự sống của chúng sinh. Hãy nhân danh Thế Tôn mà đừng để máu chảy đầu rơi. Này các chiến binh, hãy giam chúng vào một nơi và dạy dỗ chúng hàng ngày cho đến khi nào chúng tin nhân quả, tội phước. Thưa tôn giả, con đã nhận ra Ngài. Ngài chính là tôn giả Asaji. Thật phúc duyên thay khi chúng con được gặp lại tôn giả với hào quang đắc đạo thế này.
Chúng con xin vâng lời tôn giả. Hiền huynh Xá Lợi Phất ơi, mau cùng chúng tôi đi xem hội chợ đi nào. Từ lâu, tình bạn của hai vị Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên nổi tiếng là thân thiết hiếm có. Xá Lợi Phất thì thông minh trí tuệ, Mục Kiền Liên thì vũ dũng phi thường. Cả hai đều rất có sức hút với thanh niên trong làng. Khi mọi người tập trung xem diễn kịch, nghệ sĩ hát múa, khi cười khi khóc, người xem cũng nức nở buồn vui theo nhân vật. Chỉ có Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên đứng xa xa bên ngoài, nhìn mọi người rồi nói với nhau. Mục Kiền Liên à, trò đời vui buồn bất ổn, thương ghét đổi thay, chẳng có gì là vĩnh cửu. Có lẽ chúng ta phải tìm đường tu hành giải thoát. Đúng vậy. Tôi nghĩ chúng ta nên tìm một vị đạo sư để nương tựa học hỏi. Tôi nghe nói tôn sư Sanjaya là một du sĩ điềm đạm chuẩn mực, được nhiều người kính trọng. Chúng ta hãy đến theo học với ngài ấy. Đây, Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên, hai người và các bạn của mình thật là khéo chọn khi đến với ta. Hãy yên tâm trong pháp và luật này. Hãy sống điềm đạm, không tiếc nuối quá khứ, chẳng mơ ước tương lai, chẳng tìm cầu giải thoát, chẳng bận lòng với sinh tử, rồi các người sẽ giác ngộ. Này, Xá Lợi Phất, sao tôi thấy tôn sư không có đường lối tu hành rõ ràng, nên lòng cảm thấy bất an. Mục Kiền Liên à, chúng ta hãy kiên nhẫn chờ một thời gian nữa xem sao. Nếu sau này một trong hai chúng ta ai tìm được đạo lý cao siêu thì hãy báo cho nhau. Một ngày nọ, ngài Xá Lợi Phất vào thành Vương Xá, chợt nhìn thấy một sa môn ôm bình bát thong thả đi khất thực trên đường. Ngài đứng sững người, nhìn không chớp mắt, như bị cuốn hút cả thân tâm. Này hiền hữu, ngươi có việc gì cần hỏi, sao theo ta mãi vậy? Thưa tôn giả, không hiểu sao khi nhìn thấy tôn giả đi khất thực mà lòng con rộn lên niềm quý kính khôn tả. Dung nghi của ngài sáng rỡ mà thanh tịnh. Ngài là đệ tử của ai? Giáo pháp của vị đó như thế nào, thưa tôn giả? Này Xá Lợi Phất, ta là tỳ kheo Asaji, là đệ tử của Thế Tôn chánh đẳng chánh giác. Mọi người tôn xưng ngài là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Này Xá Lợi Phất, các pháp do duyên sinh, rồi cũng do duyên diệt. Thầy ta Đại Sa Môn thường tuyên dạy như thế. Tuyệt vời thay đạo lý này, cao siêu thay đạo lý này. Con đã thấy pháp,
con đã ngộ pháp. Con xin vạn lần tạ ơn tôn giả đã khai ngộ cho con. Con xin vạn lần tôn kính Thế Tôn chánh đẳng chánh giác. Các pháp do duyên sinh, rồi cũng do duyên diệt. Thầy ta Đại Sa Môn thường tuyên dạy như thế. Này, Xá Lợi Phất, tâm tôi vừa bừng lên ánh sáng. Chúng ta hãy đến Tinh Xá Trúc Lâm tìm gặp Đức Phật Thích Ca ngay đi. Này Mục Kiền Liên, chúng ta hãy thưa chuyện với tôn sư Sanjaya trước, rồi nài nỉ tôn sư cùng đi với chúng ta. Này Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên, Sa môn Gotama còn rất trẻ, so với ta chỉ đáng là con cháu. Cái xứ vương xá này đã có quá đủ đạo sĩ, vậy mà Sa môn Gotama cũng chẳng chịu tha. Các ngươi thật là đại diễm phúc mới tìm thấy giáo pháp cao quý của ta. Nếu quyết định bỏ đi, các ngươi sẽ ân hận. Không khí thật nặng nề, mọi người đều đăm chiêu. Ngài Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên cúi lạy vị tôn sư rồi ra đi. Một đoàn rất đông các du sĩ cũng đi theo. Khi bước vào Tinh Xá Trúc Lâm, đoàn người trông thấy một pháp hội giữa rừng tre. Hơn 1.000 vị tỳ kheo và cư sĩ ngồi trang nghiêm đầy kính khoảng sân rộng. Đức Phật như ngọn núi hùng vĩ, ngồi ở cuối sân. Kia là Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên. Thật là một đôi bạn phước duyên hoàn hảo. Các ông hãy đến đây. Các người từ nay là khất sĩ tỳ kheo trong pháp và luật của Như Lai. Hãy tinh tấn hành trì giáo pháp. Bạch Thế Tôn, đây là những thanh niên đã theo chúng con học đạo với tôn sư Sanjaya. Con cúi xin Thế Tôn hãy độ cho các bạn cũng được xuất gia tu hành. Sáng hôm sau, Ngài Mục Kiền Liên bị thôi thúc bởi lời dạy của Thế Tôn, nên đã một mình lên núi cao, tìm vào hang động, quyết chí tu hành. Ai diệt được si ám của nhiều kiếp trầm luân, thoát khỏi lưới ác ma, ta gọi là chiến thắng.
Này Xá Lợi Phất, đêm qua Mục Kiền Liên đã chứng A-la-hán. Bạch Thế Tôn, thật là tuyệt vời, thật là cao quý. Hiền huynh Mục Kiền Liên đã chứng đạo giải thoát. Này Xá Lợi Phất, khi một người tinh tấn tu tập thiền định, người đó sẽ đi đến gốc cây, ngôi nhà hoang, khu rừng vắng. Người đó sẽ ngồi kiết già an trú chánh niệm trước mặt. Người đó sẽ cảm giác toàn thân, biết rõ các bộ phận trong thân như não tủy, tim gan, gân xương, máu mủ. Người đó quán thân là vô thường, ngày nào sẽ tan hoại, ngay cả xương cũng thành bụi bay luôn. Rồi người đó biết hơi thở vào, hơi thở ra. Hơi thở vào dài biết là dài, hơi thở vào ngắn biết hơi thở vào ngắn. Này các tỳ kheo, trước các người là Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên vừa chứng quả A-la-hán. Này ta giao quyền thống lĩnh tăng đoàn cho Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên. Trí tuệ và thần lực của hai vị ấy là siêu xuất, khó ai bì kịp. Các người hãy nương tựa Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên. Thưa Bạch Thế Tôn. Không một tập thể nào trên thế gian có thể sánh được với tăng đoàn của Đức Phật. Ngay khi bình minh chánh pháp vừa ló rạng, tăng đoàn đã trở thành quê hương, là mái nhà quy tụ những bậc thánh nhân sáng ngời đức hạnh. Nếu như Đức Phật là vầng dương tỏa nắng, thì tăng đoàn chính là mảnh đất gieo hạt giống giác ngộ nảy mầm. Sự ổn định và phát triển của tăng đoàn chính là tương lai của Phật Pháp. Vì thế mà trọng trách thống lĩnh tăng đoàn thật thiêng liêng cao cả. Lòng trung thành và sự tận tâm của nhị vị thượng thủ tăng đoàn đã trở thành bài học quý giá, lưu truyền mãi muôn đời sau. Con kính lạy hai vầng nhật nguyệt, bậc thánh nhân siêu việt giữa đời, từ bi trí tuệ rạng ngời, thần thông tự tại, đất trời ngưỡng trong.